Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Vietnamese listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Một người đàn ông đang nói chuyện điện thoại với nha sĩ của anh ấy. Khi nào anh ấy sẽ đến gặp nha sĩ? Tôi xin lỗi, nhưng chị có thể hủy cuộc hẹn của tôi ngày hôm nay được không? Được chứ. Anh có muốn đổi sang một ngày khác không? Có. Thứ bảy tuần này thì sao ạ? Tôi muốn vào buổi sáng hơn. Tôi sợ là thứ bảy đã bị đặt kín lịch rồi. Tuy nhiên, chúng tôi có thể đưa anh vào lịch cho thứ bảy tới. Thế thì hơi xa kể từ ngày hôm nay. Vậy chị thấy chiều muộn ngày thứ năm thì sao? Vâng, chúng tôi có lịch lúc 5 giờ và 6 giờ còn trống. Tôi hiểu rồi. Chị đặt cho tôi lúc 6 giờ. Được ạ, không có vấn đề gì. Khi nào anh ấy sẽ đến gặp nha sĩ? Một người đàn ông đang nói chuyện điện thoại với nha sĩ của anh ấy. Khi nào anh ấy sẽ đến gặp nha sĩ? Tôi xin lỗi, nhưng chị có thể hủy cuộc hẹn của tôi ngày hôm nay được không? Được chứ. Anh có muốn đổi sang một ngày khác không? Có. Thứ bảy tuần này thì sao ạ? Tôi muốn vào buổi sáng hơn. Tôi sợ là thứ bảy đã bị đặt kín lịch rồi. Tuy nhiên, chúng tôi có thể đưa anh vào lịch cho thứ bảy tới. Thế thì hơi xa kể từ ngày hôm nay. Vậy chị thấy chiều muộn ngày thứ năm thì sao? Vâng, chúng tôi có lịch lúc 5 giờ và 6 giờ còn trống. Tôi hiểu rồi. Chị đặt cho tôi lúc 6 giờ. Được ạ, không có vấn đề gì. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.